Châu Đại Ngưu dùng búa thăm dò độ sâu, không ngờ cả cái búa rơi vào trong. Nhìn mà da đầu tôi tê dại, lỗ sâu thế này rõ ràng là do con người đào, tà khí cũng từ cái lỗ đó phát ra. Ông nội nằm trong quan tài bị tà khí xâm nhiễm ngày đêm, rất có thể đã hóa thành cương thi. Đột nhiên, tôi lại thấy một đồng tiền ở góc hố mộ, nhặt lên xem thì thấy khắc 4 chữ lớn Giang Hữu Thông Bảo. Tôi chưa từng nghe về loại tiền Giang Hữu Thông Bảo, nhưng đoán rằng đồng tiền này có liên quan lớn đến kẻ đã đào hố xuyên qua huyệt mộ của ông nội. Tôi cất đồng tiền đi, nhìn Châu Đại Ngưu và mọi người nói, chuẩn bị mở quan tài. 8 người hợp lực đưa quan tài ra chỗ đất trống. Đang chuẩn bị mở quan tài thì quan tài bỗng rung lắc, trời cũng bắt đầu âm u, giống như có thứ gì đó muốn thoát ra. Một người tên Lý Nhị Cẩu sợ hãi hỏi tôi, anh Vũ, ông nội anh không hóa cương thi đấy chứ? Tôi chưa kịp trả lời, thì Châu Đại Ngưu đã trừng mắt mắng Lý Nhị Cẩu, cậu xem nhiều phim xác sống quá rồi, phải tin vào khoa học chứ. Vừa nói tin vào khoa học xong, quan tài phát ra tiếng gõ cạch cạch. Châu Đại Ngưu bị bẽ mặt, sắc mặt lập tức tái xanh, anh Vũ, có cần mở quan tài cho ông nội anh ra ngoài thở không? Thở gì mà thở, đây là hiện tượng xác sống bật dậy. 7 người còn lại hoàn hồn, hốt hoảng chạy thục mạng xuống núi. Tôi hỏi Châu Đại Ngưu, cậu dám mở quan tài không? Châu Đại Ngưu suy nghĩ một lát rồi đáp, sao lại không dám? Ông nội anh cũng quen biết tôi, chẳng lẽ ông ấy sẽ hại tôi? Tốt, vậy bây giờ chúng ta mở ngay. Khi nắp quan tài bật ra, cậu chạy ngay, đừng do dự. Nghe tôi nói, Châu Đại Ngưu bước đến bên quan tài, đặt 2 tay lên nắp và chuẩn bị mở. Tôi cũng lấy từ trong áo ra chiếc thước trấn tả lỗ ban, chăm chú nhìn quan tài của ông nội. Châu Đại Ngưu gầm lên một tiếng, dùng sức mạnh, nắp quan tài bất ngờ bay thẳng lên trời. Cùng lúc, một luồng tà khí dày đặc từ trong quan tài phóng ra, lao nhanh về phía cậu ấy. Tôi vội hét lớn, Đại Ngưu, cúi xuống. Cậu ấy lập tức cúi người, luồng tà khí đen chuyển hướng lao về phía tôi. Tôi nắm chặt thước trấn tà, giáng mạnh xuống luồng khí đen. Cú đánh như va vào sắt khiến tay tôi đau buốt, nhưng cũng làm tà khí tan biến và nhanh chóng biến mất. Tôi còn chưa kịp thở phào, thì thấy trong quan tài có một con rết lớn bằng cổ tay, đôi mắt đỏ ngầu đang nhìn chằm chằm vào tôi. Châu Đại Ngưu run rẩy nói, anh Vũ, ông nội anh không hóa cương thi mà hóa thành rết tinh rồi. Tôi nuốt khan, đáp, không phải ông nội, đó là rết tinh. Hóa ra bà nội đã sớm tính toán được tất cả. Huyệt cát của ông nội bị người ta phá hoại, biến thành đất tà, nên mới dẫn đến sự xuất hiện của đại tà vật này. Khi tôi còn đang kinh ngạc trước sự tính toán thần kỳ của bà nội, thì giọng của Châu Đại Ngưu lại vang lên, anh Vũ, nhìn kia, dưới con rết tinh có thứ gì đó. Tôi nhìn theo hướng tay Châu Đại Ngưu chỉ, liền phát hiện dưới thân con rết lớn còn đè một con rắn trắng đầy thương tích. Nhìn kỹ, thì trông nó rất quen, dường như chính là con rắn trắng tối qua đã đến nhà tôi cứu tôi. Con rắn trắng thấy tôi nhìn nó, liền lè lưỡi phát ra tiếng phì phì. Cùng lúc đó, giọng nói của một cô gái lại vang lên bên tai tôi, anh Vũ, cứu em. Em nguyện làm thần hộ mệnh cho anh, bảo vệ anh suốt đời bình an, thuận lợi. Lời của con rắn trắng khiến tôi lập tức phấn khích. Thần hộ mệnh trong giới phong thủy là một sự tồn tại vô cùng quan trọng, bởi một thần hộ mệnh mạnh mẽ không chỉ có thể giúp chủ nhân dự đoán họa phúc, mà còn có thể nhập thân để chiến đấu khi chủ nhân gặp nguy hiểm. Tôi không chần chừ nữa, lập tức lấy ra một chiếc đinh quan tài, đập mạnh xuống đầu con rết đỏ. Nhưng con rết đỏ này không phải là tầm thường, nó bất ngờ há to đôi hàm, cắn chặt lấy chiếc đinh quan tài tôi vừa giáng xuống. Thấy vậy, tôi liền làm một phép câu tà quyết trong tay, sau đó dồn lực giáng mạnh xuống đầu con rết đỏ một lần nữa. Phép câu tà phát ra sức mạnh khổng lồ, trực tiếp hất văng con rết đỏ ra khỏi quan tài. Con rắn trắng cũng nhân cơ hội thoát khỏi sự khống chế của con rết đỏ, quẫy mạnh thân mình rồi trườn đi mất hút. Trong khi đó, con rết đỏ nằm bẹp dưới đất, phát ra những tiếng rít đau đớn. Cơ thể đầy chân của nó co quắp lại, cuộn tròn thành một khối. Chính là lúc này, để xem ta đập nát cái đầu của ngươi, tôi hét lớn, rồi cầm chiếc đinh quan tài, giáng mạnh xuống đầu con rết đỏ thêm một lần nữa. Lần này, nửa đầu của con rết đỏ bị chém văng đi một nửa. Đúng lúc tôi nghĩ rằng mình đã nắm chắc phần thắng, thì cái đuôi đầy gai của con rết đỏ bất ngờ quất mạnh về phía tôi. Tôi muốn né tránh nhưng đã không kịp nữa. Anh Vũ, cẩn thận! Trong tình thế nguy cấp, Châu Đại Ngưu vồ lấy một chiếc xẻng, lao thẳng về phía tôi. Chiếc xẻng xoay vài vòng trên không, lướt sát qua đầu tôi, chặt đứt đôi đuôi của con rết đỏ. Ngay lập tức, từ chỗ đuôi bị chặt của con rết đỏ, có một làn khói độc màu xanh lục phun ra, khiến đất xung quanh chuyển thành màu đen. Thấy khói độc lan tỏa khắp nơi, tôi vội kéo Châu Đại Ngưu chạy nhanh về phía xa. May mắn thay, ông trời đã phù hộ. Khi làn khói độc sắp đuổi kịp chúng tôi, thì một cơn gió lớn bất ngờ thổi nó ngược về hướng khác. Tôi thở hổn hển, quay đầu nhìn về phía mộ, nơi đó trống rỗng, con rết lớn đã biến mất. Khi tôi còn đang bối rối, thì giọng nói của cô gái lại vang lên, ân nhân, con rết lớn đang ở ngay sau lưng anh. Tôi lập tức quay phát lại, chỉ thấy con rết đỏ tung mình lên không, lao thẳng về phía tôi. Trong khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc, tôi vội dùng tay trái kết ấn, nhanh chóng niệm chú, Hoàng Long Giáng Thiên, Đế Thọ Sở Kỳ, Tiêu Ma Khước Phi, cấp cấp như luật lệnh. Ngay lập tức, trong tay tôi hiện ra một ấn thái cực mang hình bát quái. Tôi dồn sức giáng mạnh ấn thái cực xuống con rết đỏ. Ấn thái cực phát ra một luồng sức mạnh huyền bí, đánh bay con rết đỏ văng xa hàng chục mét. Châu Đại Ngưu đứng ngây người, kinh ngạc nói, anh Vũ, chiêu này của anh là gì mà lợi hại thế? Tôi không kịp trả lời, vội nhặt chiếc đinh quan tài dưới đất, lao thẳng đến trước con rết đỏ, chuẩn bị tung đòn kết liễu. Đúng lúc đó, con rết đỏ bất ngờ ngẩng đầu lên, đôi hàm lớn đáng sợ của nó há to, phun thẳng một luồng khói độc màu xanh lục về phía tôi.
Tôi không kịp né tránh, bị luồng độc khí phun trúng thẳng vào mặt. Tôi lập tức cảm thấy gương mặt mình bỏng rát như lửa đốt. Tôi nhận ra mình đã trúng phải tà độc, thì vội nhặt một nắm đất dưới chân, nhanh chóng bôi lên mặt để hấp thụ tà khí. Đồng thời, tôi nhanh chóng lùi lại, cố gắng giữ khoảng cách an toàn với con rết đỏ. Nhưng con rết thấy tôi bị thương, liền nắm chắc cơ hội, không ngừng di chuyển hàng ngàn chân, nhanh chóng áp sát tôi. Trong lúc vội vã, tôi vô tình giẫm phải một hòn đá, loạng choạng và ngã sóng xoài xuống đất. Anh Vũ, cẩn thận! Thấy tình cảnh đó, Châu Đại Ngưu vội chạy đến cứu tôi. Nhưng chưa kịp đến gần, thì cậu ấy đã bị đuôi của con rết đỏ quật mạnh, văng xa một đoạn. Ngay sau đó, con rết đỏ lao thẳng tới, há to đôi hàm, định cắn vào cổ tôi. Tình thế đã đến nước này, tôi chỉ còn cách liều mạng. Đang lúc tôi chuẩn bị chấp nhận rủi ro kích hoạt tà độc trong cơ thể để quyết đấu với con rết đỏ, thì đột nhiên từ trên bầu trời vang lên tiếng gáy hùng dũng của một con gà trống. O. Con rết đỏ giật mình, cơ thể run lên bần bật, lập tức từ bỏ ý định tấn công tôi và bò nhanh về phía rừng sâu. Nhưng nó chưa kịp bò xa, thì từ trên bầu trời đã xuất hiện một con gà trống màu đỏ rực như máu, lao thẳng xuống. Bộ móng vuốt sắc nhọn của con gà trống cắm sâu vào đầu con rết đỏ. Con rết đỏ cũng không chịu khuất phục, lập tức vung chiếc đuôi bị gãy đầy gai nhọn quét mạnh về phía con gà trống đang đứng trên đầu nó. Con gà trống nhanh chóng xoay mạnh cổ, dùng chiếc mỏ sắc bén của mình mổ trúng đuôi bị gãy của con rết đỏ. Cú mổ chuẩn xác khiến con rết đau đớn quằn quại, cuộn tròn thành một khối. Từ miệng nó không ngừng phun ra những dòng chất độc màu xanh lục. Con gà trống trúng độc, tốc độ tấn công rõ ràng chậm lại. Nhân cơ hội đó, con rết đỏ quay đầu, chui thẳng vào trong rừng sâu. Con gà trống chỉ kịp đuổi theo 2 bước, rồi đột nhiên ngã quỵ xuống đất, lăn lộn trong đau đớn. Thấy vậy, tôi vội lấy từ trong áo ra một viên thuốc giải độc, cạy mỏ con gà trống và đút viên thuốc vào. Con gà trống phát ra tiếng cục cục khe khẽ, chỉ một lát sau, nó đã hồi phục lại như thường. Không hiểu vì lý do gì, vừa tỉnh lại, ánh mắt của con gà trống bỗng trở nên dữ tợn. Nó gáy vàng o, rồi lao vào bụi cây rậm sau lưng tôi. Sau một hồi tiếng động sột soạt vang lên, con gà trống ngậm chặt một con rắn trắng lớn trong mỏ, bước ra ngoài. Tôi vội hét lớn, đừng làm hại nó. Con gà trống lớn dường như hiểu được lời tôi nói, liền thả con rắn trắng xuống ngay trước mặt tôi. Điều kỳ lạ là con rắn trắng nằm bất động trên mặt đất, trông hệt như đã chết. Trong lòng tôi chợt thót lại, cúi xuống nhìn kỹ hơn mới nhận ra, đó nào phải con rắn trắng lớn. Rõ ràng chỉ là một lớp da rắn phủ đầy chất độc của con rết. O. Con gà trống lớn lại phát ra một tiếng gáy kỳ lạ, rồi vỗ cánh bay đi, biến mất khỏi tầm mắt của tôi. Trời đất ơi, tôi chưa từng thấy con rết lớn như vậy bao giờ. Châu Đại Ngưu đợi tình hình an toàn mới tiến lại gần tôi, hỏi, anh Vũ, rốt cuộc ông nội anh sao thế? Sao lại biến thành rết tinh vậy? Tôi lườm Châu Đại Ngưu một cái, nói, đừng nói nhảm, đó không phải ông nội tôi. Nói xong, tôi không để ý đến cậu ấy nữa, bước tới bên quan tài của ông nội và nhìn vào bên trong. Tôi phát hiện trong quan tài chỉ có một bộ quần áo được gấp gọn gàng, hoàn toàn không thấy thi thể của ông đâu cả. Khi tôi còn đang thắc mắc tại sao quan tài của ông nội lại chỉ là mộ áo quan, thì Châu Đại Ngưu bỗng chỉ vào ngực tôi, nói, anh Vũ, sao trên người anh lại có một miếng ngọc bội thế này? Nhìn cũng khá đẹp đó. Tôi cúi đầu nhìn xuống ngực mình, không biết từ lúc nào đã xuất hiện một miếng ngọc bội hình cầu trắng muốt, vừa tinh xảo vừa mang vẻ đẹp nghệ thuật. Tuy nhiên, giữa chốn núi hoang vắng, lại là một vật có nguồn gốc bí ẩn như vậy, tôi không dám tùy tiện đeo. Nghĩ vậy, tôi định giật nó xuống và ném đi. Đúng lúc đó, từ miếng ngọc bội vang lên giọng nói quen thuộc của cô gái, anh Vũ, đừng bỏ em. Bây giờ cơ thể em rất yếu, cần thời gian để hồi phục vết thương. Đợi em khỏe lại, anh muốn bỏ em lúc đó cũng được không? Tôi tò mò nhìn chằm chằm vào miếng ngọc bội trong tay, phát hiện bên trong có một linh hồn hình rắn trắng, dùng ánh mắt đáng thương đang nhìn tôi. Trên đầu nó còn nhô ra một cặp gờ tinh xảo, trông rất giống sừng rồng. Nhìn thấy cảnh này, đồng tử tôi đột nhiên co lại. Hóa ra đây là một tiểu bạch long, có lẽ vì gặp phải biến cố lớn nên mới hóa thành rắn. Chỉ cần nó tìm lại được truyền thừa của mình, nó sẽ có thể hóa rồng một lần nữa và bay lên trời cao. Trong lúc tôi còn đang sững sờ, thì con rắn trắng tiếp tục nói, anh Vũ, anh đã cứu em nguyện làm thần hộ mệnh của anh. Nếu anh không tin, chúng ta có thể lập hồn khế ngay bây giờ. Nhận ra con rắn trắng này thực chất là long linh hóa thành, tôi lập tức từ bỏ ý định nhận nó làm thần hộ mệnh. Bởi nếu ký kết hồn khế với tôi, truyền thừa của nó sẽ tự động biến mất, và nó sẽ không còn cơ hội hóa rồng một lần nữa. Nghĩ đến đây, tôi lắc đầu, nhẹ nhàng nói, con rắn trắng nhìn tôi với vẻ mặt đầy thất vọng, anh sợ mang theo em sẽ rắc rối nên mới muốn bỏ rơi em, đúng không? Em hiểu lầm rồi, anh chỉ không muốn lợi dụng lúc em gặp khó khăn thôi. Việc em xuất hiện trong quan tài của ông nội anh chứng tỏ chúng ta có duyên. Anh sẽ bảo vệ em, còn chuyện làm thần hộ mệnh, đợi khi em hồi phục sức khỏe rồi tính tiếp. Nghe tôi nói, vẻ thất vọng trên khuôn mặt của rắn trắng lập tức chuyển thành niềm vui sướng. Thậm chí, vì xúc động, khuôn mặt nó ửng lên một sắc hồng nhẹ. Tôi nhìn con rắn trắng và hỏi, em tên là gì? Tại sao lại xuất hiện trong quan tài của ông nội anh? Con rắn trắng trầm ngâm một lúc lâu rồi nói, em không nhớ tên mình nữa, nhưng hình như trong tên có chữ Linh. Nếu em không nhớ tên của mình, vậy để anh nghĩ cho em một cái nhé. Từ giờ em sẽ tên là Bạch Linh Linh, được không? Con rắn trắng nhỏ vui vẻ gật đầu, từ giờ em sẽ gọi là Bạch Linh Linh. Bạch Linh Linh, tại sao em lại xuất hiện trong quan tài của ông nội anh? Bạch Linh Linh lại trầm ngâm suy nghĩ một lúc lâu, rồi lắc đầu nói, anh Vũ, em thật sự không nhớ rõ nữa.
Em chỉ nhớ rằng từ rất lâu trước đây, em bị thương rất nặng, gần như sắp chết. Mọi người xung quanh đều khóc, nói rằng em không qua khỏi. Chỉ có bà nội anh nói rằng bà có thể cứu em. Sau đó, em được đưa vào trong quan tài của ông nội anh. Nghe vậy, tôi vô cùng kinh ngạc, hóa ra là bà nội tôi đã cứu Bạch Linh Linh. Tôi vội hỏi, vậy còn ông nội anh không có trong quan tài sao? Em nhớ khi bà nội anh đặt em vào trong quan tài, không có ai bên trong cả. Chỉ có một bộ quần áo thôi. Đúng lúc này, Châu Đại Ngưu bên cạnh tôi bỗng thắc mắc, anh Vũ, anh đang nói chuyện với ai thế? Lúc này tôi mới nhận ra Châu Đại Ngưu vẫn đang đứng bên cạnh, liền vội tìm đại một cái cớ, cậu nghe nhầm rồi. Nói xong, tôi chợt phát hiện thái dương bên phải của Châu Đại Ngưu có một vệt xanh đen. Đây là dấu hiệu cho thấy mẹ cậu ấy đang gặp nguy hiểm. Anh Vũ, trên mặt tôi có gì à? Sao anh lại nhìn tôi như vậy? Có thể mẹ cậu gặp chuyện rồi, mau theo tôi về nhà. Nói xong, tôi liền kéo Châu Đại Ngưu nhanh chóng lên chiếc xe van. Trên đường đi, Châu Đại Ngưu đầy vẻ không tin, nói, anh Vũ, anh có nhầm không đấy? Mẹ tôi đang ở nhà, sao có thể xảy ra chuyện được? Tôi không giải thích gì thêm, chỉ tập trung lái xe thẳng đến nhà của Châu Đại Ngưu. Vừa bước vào cửa, tôi liền thấy một người phụ nữ nằm bất động trên mặt đất. Đó chính là mẹ của Châu Đại Ngưu, Châu Quế Hoa. Châu Đại Ngưu gào lên một tiếng xé lòng, mẹ ơi! Cậu ấy vội lao đến, vừa khóc vừa lay mạnh cơ thể của Châu Quế Hoa, mẹ mau tỉnh lại đi. Mẹ ơi! Tôi để ý thấy mặc dù Châu Quế Hoa đang hôn mê, nhưng trên trán vẫn còn ánh sáng trắng tượng trưng cho sinh khí. Thấy vậy, tôi vội đẩy Châu Đại Ngưu sang một bên, kết một ấn tụ hồn quyết bằng tay trái rồi đập mạnh xuống ấn đường của Châu Quế Hoa. Cơ thể của Châu Quế Hoa run lên mạnh một cái, nhưng vẫn không có dấu hiệu tỉnh lại. Điều này cho thấy dù bà ấy chưa hết thọ mệnh và dương khí vẫn còn, nhưng hồn phách đã rời khỏi thân thể, không biết đang lang thang ở đâu. Tôi nhận ra phải dùng cách gọi hồn thì mới có thể cứu bà ấy trở về. Nghĩ đến điều này, tôi liền hỏi Châu Đại Ngưu, mẹ cậu lúc còn tỉnh táo thích nhất thứ gì? Châu Đại Ngưu vừa khóc vừa nói, mẹ tôi thích nhất là đồng bạc viên đại đầu. Nghe vậy, tôi lập tức bảo cậu ấy tìm một đồng bạc lớn, dùng vải đỏ bọc lại rồi nhét vào miệng Châu Quế Hoa. Sau đó, tôi lớn tiếng gọi, dì Châu, mau tỉnh lại đi. Nếu không tỉnh, đồng bạc của dì sẽ rơi mất đấy. Gọi xong, tôi chờ một lúc nhưng Châu Quế Hoa vẫn không có phản ứng gì. Châu Đại Ngưu buồn bã nói, anh Vũ, có phải đầu anh bị con rết đỏ trên núi làm hỏng rồi không? Cái này mà cứu được mẹ tôi sao? Lỡ làm hỏng răng mẹ tôi thì sao? Nói xong, cậu ấy liền đưa tay định lấy đồng bạc viên đại đầu ra khỏi miệng Châu Quế Hoa. Một cảnh tượng kỳ diệu bất ngờ xảy ra. Châu Quế Hoa cắn chặt đồng bạc viên đại đầu trong miệng, không cho Châu Đại Ngưu lấy ra. Châu Đại Ngưu vừa mừng vừa sợ, hét lên, mẹ ơi, mau tỉnh lại đi. Con là Đại Ngưu đây. Nghe tiếng gọi của con trai, Châu Quế Hoa liền ho khan vài tiếng, cuối cùng cũng mở mắt ra. Tôi thở phào nhẹ nhõm, rồi tò mò hỏi, dì Châu, sao dì lại ngất trong sân thế này? Nghe tôi hỏi, Châu Quế Hoa lấy đồng bạc viên đại đầu ra khỏi miệng, vẻ mặt đầy sợ hãi nói, một tiếng trước, tôi đang phơi lúa mì trong sân thì đột nhiên nghe thấy ai đó gọi mình từ phía sau. Tôi quay lại nhìn thì thấy một ông lão còng lưng đứng ngay sau lưng tôi. Trên trán ông ấy còn có một cái lỗ máu to đùng. Ông lão đó trừng mắt nhìn tôi, rồi không hiểu sao tôi liền ngất đi. Châu Đại Ngưu ngạc nhiên nói, mẹ nói gì thế? Trên trán có một cái lỗ máu thì làm sao còn là người sống được? Nhưng trong lòng tôi đã có một dự đoán, liền tiếp tục hỏi, dì Châu, ông lão đó trông như thế nào? Ông lũ gù đó mặt mày lồi lõm, râu thưa thớt, xương mày nhô cao, hốc mắt sâu hoắm, trông đáng sợ lắm. Nghe xong lời bà Châu kể, tôi cảm thấy ông lão đó chẳng giống người chút nào. Chẳng lẽ đó là con rết tinh mà tôi và Châu Đại Ngưu đã đánh bị thương? Lúc này, Châu Đại Ngưu đột nhiên kêu lên, anh Vũ, sao đinh quan tài của anh lại ở trong sân nhà tôi? Tôi nhặt lên xem thì thấy trên đinh quan tài vẫn còn vết máu. Điều này càng khẳng định lời dì Châu nói, lão già đó chính là con rết tinh. Rết là loài rất thù dai, đã thành tinh thì càng không bỏ qua bất cứ oán thù nào. Hôm nay rết tinh đến báo thù mẹ của Châu Đại Ngưu, không lâu nữa chắc chắn sẽ tìm đến tôi và Châu Đại Ngưu. Nghĩ đến đây, tôi kéo mạnh Châu Đại Ngưu vào trong nhà và nghiêm túc nói, từ hôm nay, cậu phải theo tôi lên thành phố sống. Châu Đại Ngưu tỏ vẻ khó hiểu, lên thành phố làm gì? Tôi kể cho Châu Đại Ngưu nghe chuyện lão già chính là rết tinh, và nói rết tinh sẽ còn quay lại trả thù. Chỉ khi ở cạnh tôi, cậu mới an toàn. Nghe xong, Châu Đại Ngưu tức giận nói, con rết tinh đó ở đâu? Tôi phải chặt nó ngay bây giờ. Cậu không phải đối thủ của nó, tôi sẽ nghĩ cách xử lý con rết tinh đó sau. Châu Đại Ngưu siết chặt nắm đấm, nếu nó dám hại mẹ tôi nhất định khiến nó phải chết. Vậy quyết định vậy đi, cậu nói với mẹ cậu rằng tôi sẽ đưa cậu lên thành phố. Sáng mai gặp ở đầu làng. Châu Đại Ngưu gật đầu, đi ra sân nói với Châu Quế Hoa về việc sẽ theo tôi lên thành phố. Lúc này, cổ tay trái của tôi bỗng nhiên đau dữ dội, dấu ấn địa kiếp đã biến mất nay lại hiện ra. Rõ ràng bà nội từng nói tôi 3 năm mới có một tiểu kiếp, 9 năm một đại kiếp. Vẫn chưa đến lúc, tại sao địa kiếp đã tới? Đúng lúc tôi nghĩ mãi không ra, thì giọng nói của Bạch Linh Linh vang lên từ ngọc bội, anh Vũ, anh đã phá giới rồi. Bà nội từng nói, trước khi giải quyết xong chuyện nhà họ Kim, anh không được xem bói cho ai. Lúc này tôi chợt bừng tỉnh, vừa rồi tôi vô tình xem hồn cho Châu Quế Hoa. Bạch Linh Linh thấy vẻ mặt kinh ngạc của tôi, hỏi, anh Vũ, anh hối hận rồi sao? Tôi dứt khoát trả lời, không, Châu Quế Hoa vì anh mà gặp nạn, dù biết sẽ gặp địa kiếp, anh cũng phải cứu bà ấy. Tôi nhìn chằm chằm vào dấu ấn địa kiếp trên tay và hỏi Bạch Linh Linh,
Em biết lần này là thứ gì đến tìm anh lấy mạng không? Có phải vẫn là hắc bạch song sát không? Bạch Linh Linh lắc đầu, chắc là không. Lần này vết bầm trên cổ tay anh không sâu như hôm qua. Thứ đến tìm anh sẽ không mạnh hơn hắc bạch song sát. Chúng ta hợp lực đối phó chắc sẽ không thành vấn đề. Nói rồi, đôi mắt của cô ấy chảy ra những giọt máu đỏ thẫm, trông vô cùng rùng rợn. Nếu là người bình thường, chắc chắn sẽ sợ đến mức ngã từ trên thang xuống. Nhưng tôi đã chuẩn bị sẵn, bóp chặt ấn quyết diệt ma, mạnh mẽ phóng một luồng dương khí màu vàng về phía cô ấy. Nhưng chưa kịp đánh trúng Khương Dĩnh Nhi, thì từ ngực cô ấy bất ngờ hiện ra một lá bùa hộ mệnh màu xanh lục, chặn lại luồng dương khí của tôi. Trong lòng tôi vô cùng kinh ngạc, không ngờ lại có một thầy phong thủy nuôi dưỡng Khương Dĩnh Nhi. Được lắm, Châu Tiểu Vũ, ngươi đã hại chết ta còn muốn khiến ta hồn bay phách tán. Hôm nay ta nhất định phải giết ngươi. Khương Dĩnh Nhi hét lên, hồn thể đầy oán khí đỏ lao về phía tôi. Tôi quên mất mình vẫn đang đứng trên thang, theo bản năng né sang phải, cả người ngã từ độ cao hơn 3 mét xuống. Đầu sau va mạnh xuống nền đất sét, khiến tôi cảm thấy đầu óc trống rỗng, chỉ còn tiếng ù ù vang lên. Khi tôi nhìn rõ mọi thứ trở lại, thì móng tay dài của Khương Dĩnh Nhi đã sắp xuyên qua cơ thể tôi. Tôi tuyệt vọng nhắm mắt lại, nghĩ rằng lần này mình không thoát khỏi kiếp nạn. Ngay lúc đó, miếng ngọc bội trên ngực tôi bất ngờ phát ra ánh sáng trắng rực rỡ, chiếu sáng cả căn nhà cũ. Khương Dĩnh Nhi hoảng hốt hét lên, hóa thành luồng gió oán đâm vỡ cửa sổ bỏ chạy. Tôi biết chính Bạch Linh Linh trong ngọc bội đã cứu mình. Tôi vừa định cảm ơn cô ấy thì ngọc bội phát ra tiếng rạn nứt, xuất hiện một vết nứt kéo dài trên toàn bộ miếng ngọc. Tôi gọi tên Bạch Linh Linh nhiều lần nhưng cô ấy không đáp lại. Tôi chỉ có thể đợi sau này hỏi cô ấy đã xảy ra chuyện gì. Sau khi thả lỏng, mắt tôi đã díp lại không mở nổi nữa. Tôi nằm trên giường và nhanh chóng ngủ thiếp đi. Trong mơ, một cô gái mặc váy dài màu xanh ngồi bên giường, lặng lẽ nhìn tôi. Tôi chưa từng gặp cô gái nào xinh đẹp như vậy, tim không khỏi đập nhanh hơn, ấp úng hỏi, cô là ai?